Hiện tại thì bên em là Phát có mặt tại Dũng Liêm, Vĩnh Long để bàn giao với anh Nhậm Thanh di chuyển hải chính hãng đặc quyền tại công ty La Phát cho gia đình nhà anh Thanh cả nhà mình nha. Đó thì hàng hóa thì bên em cũng vừa bê từ đi xe xuống xe thì bên em đang đặt ở đây cả nhà mình nha. Đó, đường nhà anh Thanh thì vào hơi nhỏ nhưng mà rất là may, ô tô vẫn vào được với nhà cả nhà mình nha. Đó thì bây giờ thì mình sẽ bóc hàng ra cũng như là khui siêu. Đây hàng hóa thì được thêm thùng rất là chắc chắn luôn quý vị nha. Bên trong thì còn một lớp màng bóng nữa để hạn chế cái việc mà trầy xước khi mà giao đến tay người tiêu dùng quý vị nha. Đó đây. Thì đây là một cái dòng loa 3 bass có sức quý vị nha. Đây là một dòng loa công suất lớn phù hợp cho những quý chị có thể là trao không gian gia đình rộng lớn nè, hoặc là đi làm dịch vụ cho thuê cả nhà nha. Đối với những quý chị có thể là vừa mua về vừa cho gia đình, hoặc là những lúc thời gian rỗi quý chị có thể là đi làm dịch vụ cho thuê kiếm thêm một nguồn thu nhập thụ động thì gọi là cực kỳ là hợp lý luôn quý chị nha. Đó thì bây giờ thì mình sẽ bóc siêu ra này. Đấy là xong của nhà xong có 20 đô. Mời nhà mình cùng để nghe và để cảm nhận cũng là thưởng thức về dòng thành này em nha. Rồi, quý vị.